Xin quý vị trở lại với chương trình phóng sự đặc biệt cùng với sự góp mặt của hai vị khách mời đặc biệt của chúng ta hôm nay, đó là anh Điếu Cày và giáo sư David Kay. Thưa anh Điếu Cày, trước khi mà chúng ta vô cái phần break mới nãy đó, thì ông giáo sư David Kay có nói rằng là ở Việt Nam cái vấn đề quan trọng là chúng ta cần phải làm sao đó thay đổi luật pháp. Thứ nhất là anh có đồng ý với điều đó hay không? Và thứ hai là anh nghĩ đối với khán thính giả của SB10 thì những cái luật pháp nào ở Việt Nam, những cái bộ luật nào ở Việt Nam mà cần thay đổi, và anh nghĩ là chúng ta có thể thay đổi như thế nào? Thưa quý vị khán giả, để trả lời câu hỏi của anh Trình Hồ, thì tôi cũng tường trình về cái việc mà tôi đi gặp các tổ chức quốc tế và chính giới Hoa Kỳ. Trong cái chuyến đi vừa rồi, tôi có gặp thượng nghị sĩ Durbin cũng như tổng thống Hoa Kỳ, thì tôi chỉ trình bày có hai vấn đề gói gọn lại. Đó là thứ nhất là tự do báo chí, tự do ngôn luận, và thứ hai là vấn đề tù nhân lương tâm. Về cái vấn đề tự do báo chí, tự do ngôn luận, nếu mà chúng ta muốn đấu tranh cho cái quyền tự do báo chí, tự do ngôn luận của Việt Nam, thì chúng ta phải đấu tranh đòi hỏi chính quyền Việt Nam phải từ bỏ những cái điều luật mơ hồ, mà những cái điều luật này cho phép chính quyền là bắt giữ bất kỳ ai chỉ vì họ có cái chính kiến khác biệt, có cái quan điểm khác biệt với chính quyền. Và cụ thể như trường hợp của tôi là một ví dụ điển hình. Chúng tôi chỉ bày tỏ quan điểm của mình ở trên internet một cách ôn hòa, không sử dụng bạo lực, nhưng mà lại bị giam giữ và bị truy tố những cái bản án tù mà lên đến hơn 10 năm. Ví dụ như trường hợp cá nhân tôi là 2 bản án đã là 14 năm rưỡi và 5 năm quản chế. Trong cái cuộc gặp lần này, tôi cũng đề nghị là chính phủ Hoa Kỳ đặc biệt là quan tâm đến cái vấn đề tự do báo chí, tự do ngôn luận của Việt Nam. Và trong cái cuộc gặp sắp tới của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng của Việt Nam sang thăm Hoa Kỳ, thì tôi cũng đề nghị Tổng thống là lưu ý với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về việc thay đổi những cái điều luật ở Việt Nam, cụ thể là những cái điều 258, điều 88, điều 79 và cái nghị định 72, cũng như là cái điều thông tư 37 của Bộ Công an. Vấn đề thứ hai là vấn đề mà tù nhân lương tâm ở trong nước cũng được đặc biệt quan tâm. Vấn đề tù nhân lương tâm ở trong nước là hiện nay là An ninh Việt Nam đã xây dựng những cái nhà tù ở trong nhà tù. Hiện nay những cái nhà tù đó đang giam giữ, cô lập những cái tù nhân lương tâm của chúng ta và cô lập họ với toàn bộ cái thế giới bên ngoài. Tất cả những cái quyền được ghi ở trong luật thi hành án hình sự mà Quốc hội Việt Nam đã ban hành, thì cái thông tư 37 của Bộ Công an đã tước đoạt đi hết những cái quyền đó. Và bằng cái thông tư 37 đó thì Công an Việt Nam đã xây dựng hàng loạt những cái nhà tù dành riêng cho tù nhân an ninh, và họ giam giữ, cách ly tù nhân an ninh với những cái hình thái giam giữ rất là gay gắt. Và điều này khiến cho rất nhiều tù nhân lương tâm thời gian gần đây là tuyệt thực, phản đối liên tục. Và đó cũng là cái chỉ dấu mà tôi muốn là cộng đồng quốc tế cũng như là chính giới Hoa Kỳ quan tâm đến những cái người tù nhân lương tâm ở Việt Nam, đặc biệt là yêu cầu bãi bỏ cái thông tư 37 của Bộ Công an. Và trước khi đối thoại nhân quyền của Việt Nam diễn ra, thì tôi cũng nhận được thông tin rằng Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ lần này đặc biệt là trong đối thoại nhân quyền sẽ làm rõ các thông tư 37 của Bộ Công an, bởi vì không thể sử dụng những cái điều luật được giấu kín để mà đàn áp, tước đoạt những cái quyền của cơ bản của tù nhân. Cảm ơn anh Điếu Cày rất nhiều. Professor Kay, Điếu Cày just mentioned about the two issues that are of particular concern to him and to the community. The first one is freedom of expression, and the second one is the rights of political prisoners. He mentions about particular laws, Article 258 of Vietnam's Penal Code, that suggests that anyone who abuses the democratic rights will be found guilty. And also Article 88, which says that you would be convicted if you are responsible for spreading propaganda against the state. That's exactly what you're saying. It is these laws that attacks freedom of expression head on. Then he talks about not just articles, but also particular circulars or decrees that targets the rights and limits the rights of political prisoners. What do you think your office can do, and what do you think the audience of SB10 can do individually? Because I think that many of us don't think that we can do anything. The UN is too big, the laws cannot be changed. How do you think we can convince the audience otherwise? Yeah, I think first of all, these laws are quite obviously inconsistent
with the right to freedom of opinion and expression, in part because they're so broad and so vague that it makes it very difficult for anybody within Vietnam to know when what they will say will be punished or not punished. And so people end up not saying anything in that kind of situation. And that's really deeply problematic. So what can you do? I think that it's critically important for everyone to feel that they can have a voice in this. That might mean participating in your community. That might mean telling the stories that you know from your own friends and family who are still in Vietnam, to tell their stories about how they're unable to express themselves, how they don't have access perhaps to the internet or to other sources of information. Those kinds of stories and telling those stories is absolutely critical in order to let people know around the world that these are the laws that are being enforced in the country. And once you start to tell those stories, and once you tell those stories also to my office, to the Human Rights Council, and to others, we can really build a kind of pressure in order to change those laws. Now, it doesn't mean necessarily just political pressure, but it does mean identifying for the international community that these are the problems that are going on in Vietnam, and telling the government of Vietnam that these kinds of laws are not acceptable and that we'd like to see them changed. Thank you, Professor. Thưa quý vị, để trả lời câu hỏi của Trình Hội, đó là cái câu hỏi rằng là anh Điếu Cày vừa đưa ra những cái điều luật và những cái điều khoản rất là mơ hồ như là điều luật 258 hoặc 88. Thì ông nghĩ là văn phòng ông làm được gì, và quan trọng hơn là những cái người các quý ông quý bà đang xem cái chương trình này, mình làm được gì cho đất nước mình khi mà cái việc liên quan đến Liên Hợp Quốc, liên quan đến luật thì nó quá nhiều và quá lớn. Thì ông bảo rằng thật sự ra mỗi người trong chúng ta đều cần có tiếng nói và cần phải giống lên tiếng nói. Rõ ràng là những cái điều luật này nó quá mơ hồ, và bởi vì nó mơ hồ thành thử chính cái người trong cuộc, những người Việt Nam cũng không biết khi nào thì họ bị phạm luật và khi nào họ không phạm luật. Rồi những cái luật này rõ ràng là đã phạm luật vào những cái căn bản về luật quốc tế liên quan đến nhân quyền. Ông nghĩ rằng là ngoài cái việc quý vị có thể hiểu rõ thêm về vấn đề này, nói cho những người chúng ta biết, để những người chung quanh chúng ta biết, quý vị còn có thể nói về Việt Nam để cho những người ở Việt Nam hiểu rõ quyền của họ. Và đặc biệt hơn nữa là quý vị có thể liên lạc thẳng với văn phòng của ông, và ngoài cái việc liên lạc thẳng với văn phòng của ông, quý vị còn có thể liên lạc qua những cái tổ chức nhân quyền, những tổ chức phi chính phủ khác, để tất cả đều giống lên tiếng nói. Bởi vì một khi mà chúng ta giống lên tiếng nói thì thế giới mới biết được, và cũng từ đó thì cái sự áp lực nó mới có nhiều hơn và để giúp được cho những người trong nước nhiều hơn. Anh Điếu Cày, ông Professor David Kay đã ông bảo rằng là về vấn đề áp lực thì rất là quan trọng để có thể giúp thay đổi luật pháp, cũng như là giúp thay đổi cái vấn đề hiện hành ở Việt Nam. Anh có thể kể cái câu chuyện là anh gặp ông Obama. Anh vừa mới kể với em rằng là ông Obama đã nói với anh là thường nói chuyện là giống như là nói với người điếc vậy đó, nhưng mà chính anh là đã cảm nhận được cái sự giúp đỡ của ông Obama khi mà anh còn trong tù. Vâng, tôi cũng cảm ơn cái câu hỏi rất là thú vị này của anh Hội. Vấn đề là như thế này, đôi khi ấy, mà chúng ta lên tiếng ấy, có thể là quý vị thấy là chúng ta không thể đem lại ngay lập tức cái sự thay đổi, hoặc là ngay lập tức cái tự do cho những tù nhân lương tâm mà đang bị giam nhốt ở trong tù, nhưng mà không vì thế mà chúng ta không lên tiếng. Tôi lấy một cái trường hợp của tôi trong cái buổi gặp với Tổng thống, thì Tổng thống có nói rằng đôi khi chúng ta nói với họ như là nói vào những cái tai bị điếc. Thế nhưng mà tôi cũng nói với Tổng thống rằng như trường hợp của cá nhân tôi, khi mà gia đình tôi lên thăm và nói rằng Tổng thống có lên tiếng cho tôi và chính phủ Hoa Kỳ có lên tiếng cho tôi, thì tôi cảm thấy là tôi đã có cái sức mạnh để tôi tiếp tục đứng vững và đấu tranh ở trong tù, và cái điều đó nó đem lại cái sức mạnh cho chúng tôi. Vì vậy ấy, là cái việc lên tiếng của chúng ta là chúng ta cần thiết phải lên tiếng, và càng nhiều người lên tiếng thì nó tạo ra cái áp lực càng lớn. Còn với cá nhân tôi, khi ở trong tù, chúng tôi cũng nhận ra rằng chúng tôi có cái quyền lực về truyền thông, và những cái sai trái của nhà tù, khi mà chúng tôi gặp gia đình, chúng tôi đưa lên những cái thông tin đó với gia đình, và gia đình đưa những cái thông tin đó lên trên mạng, thì cái áp lực của truyền thông nó sẽ chuyển về nhà tù và buộc họ phải thay đổi. Vấn đề là dư luận càng mạnh
sức thay đổi đó càng nhiều. Chính quyền cộng sản mặc dù là họ rất là gan lì ở trong những cái chuyện thay đổi đó, nhưng mà không phải vì thế mà chúng ta không lên tiếng, bởi vì mỗi người góp thêm một tiếng nói nó sẽ tạo lên sức mạnh. Và ngay cả chúng tôi ở trong tù, chúng tôi cũng có thêm sức mạnh khi chúng tôi biết rằng là chúng tôi không đơn độc, chúng tôi có mọi người bảo vệ bên ngoài. Điều đó nó tạo cho sức mạnh cho chúng tôi. Và bây giờ ở bên ngoài này, khi chúng ta nói lên tiếng nói thì nó tạo sức mạnh cho những anh em ở trong nước, và họ biết rằng họ không đơn độc trong cái cuộc chiến đòi đấu tranh dân chủ này, và họ sẽ có sức mạnh mạnh mẽ hơn. Vì thế tôi mong cộng đồng cũng như tất cả mọi người, mọi blogger hãy góp thêm một tiếng nói để đấu tranh cho tự do, dân chủ, nhân quyền ở Việt Nam. Đặc biệt là mới đây là anh Tuyển Chi Nguyễn, anh ấy bị đánh đập rất dã man, và chúng ta cần phải nhân rộng cái thông tin này để cho cái áp lực dư luận và nó tạo được sức ép chính quyền, buộc chính quyền phải điều tra xét xử những cái kẻ đã gây ra cái tội ác này hôm nay. Well, cảm ơn anh Điếu Cày. Professor K, a few last words from you. Điếu Cày just shared with us about how President Obama told him that sometimes it feels like falling on deaf ears. But Điếu Cày was saying, actually, even though voicing our opinion sometimes seems so futile, seems like it's going nowhere, and it doesn't win any immediate release for anyone, but it does give inspiration and strength to others, especially in his case. When he heard about President Obama mentioning his name, it gave him strength. Do you think that it applies to not just Vietnam, but just to other countries around the world and to other human rights defenders? And therefore, what would be your last words to our audience today? I think that's absolutely true. I mean, it's very clear that to the extent that we can use the information that you might send to us, and that we might express our support for those around the world who are under pressure, who are detained for their freedom of expression, that it can feed back into building morale in the country. But I also want to say that it's so important for us also to see experiences and to see the kinds of bravery that people like Du Kai have shown us all, and that can be also an inspiration to all of us in our little corner of the world to do what we can to support people who are in the position that Du Kai was in, both in Vietnam and around the world. Vâng, thưa quý vị, ông Trịnh Hội nói rằng chia sẻ những điều này với ông David Kay thì ông nói ông rất là đồng ý với anh Điếu Cày, và hơn thế nữa, ngoài cái việc là cộng đồng chúng ta, các thành viên trong cộng đồng chúng ta có thể viết những cái bản báo cáo cho ông biết để mà văn phòng ông lên tiếng, những cái sự tranh đấu như những trường hợp như anh Điếu Cày, nó tạo lên cái niềm phấn khích, khích lệ cho những người làm trong văn phòng của ông. Bởi vì khi mà những người này, những người trong văn phòng ông và kể cả ông biết được cái sự dũng cảm của những người tranh đấu cho nhân quyền Việt Nam, thì nó lại làm cho họ mạnh hơn để họ lên tiếng mạnh mẽ hơn cho những trường hợp khác. Trịnh Hội rất là may mắn được hôm nay trò chuyện cùng với anh Điếu Cày và ông giáo sư David Kay. Rất tiếc là chúng ta không còn thời gian. Thì bây giờ, if I could ask you to say, goodbye to the audience, followed by anh Điếu Cày. Great. Well, thank you so much for having me, and thank you. And I hope that this first introduction is the beginning of a long-standing set of interactions where you tell me your concerns and we can relay those both to the UN system and to the government of Vietnam. Ông hy vọng rằng đây là lần đầu tiên, nhưng mà sẽ là một bước đầu của những cái phần mà trao đổi ý kiến cũng như gặp gỡ nhau giữa cộng đồng chúng ta và văn phòng của Liên Hợp Quốc. Xin mời Điếu Cày. Xin cảm ơn anh Trịnh Hội và xin cảm ơn ông David Kay đã tham dự cái buổi thảo luận ngày hôm nay, và xin kính chào quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị, hẹn gặp lại quý vị trong một chương trình mới.